vợ cả sống ổn định hơn nhiều rồi. Người quay phim cũng ít ghé thăm cô ấy. Hôm nay anh ấy mang sữa chua tới cho vợ cả mở sữa chua ra, rồi lấy bánh mì tự làm trong tủ lạnh, gọi mấy đứa nhỏ lại ăn cùng. Vợ cả nói với người quay phim, giờ cuộc sống của cô ấy rất hạnh phúc, mỗi ngày cô ấy lo việc nhà, rồi chăm sóc các con. Abu thì ra ngoài làm việc, còn đưa hết tiền công cho cô ấy. Giờ Abu thật lòng với mẹ con cô ấy, nên cô ấy cũng chấp nhận Abu. Cô ấy định dành dụm tiền Abu kiếm được, rồi quay về ngôi làng ông bố chồng đang sống, mua một mảnh đất phù hợp để xây nhà. Có nhà riêng rồi thì mới thật sự yên tâm. Người quay phim nói, Soja ở nhà quậy phá dữ lắm. Nếu vợ cả ở cùng làng với họ, thì Soja có thể sẽ gây chuyện. Vợ cả nói, việc này cô ấy đã bàn với Abu rồi. Cô ấy đồng ý sống cùng một làng, là vì Abu và Soja đã ly hôn rồi. Soja dù muốn gây chuyện, thì cũng chẳng còn tư cách nữa. Quan trọng là ông bố chồng và bà mẹ chồng đã lớn tuổi, sống gần nhau, sau này còn có thể đỡ đần nhau. Nghe lời vợ cả nói cũng hiểu, cô ấy vẫn hiền lành như vậy. Chuyện trước kia bị ông bố chồng và bà mẹ chồng đuổi đi, cô ấy cũng không để bụng nữa. Điều cô ấy lo nhất vẫn là sức khỏe của họ. Vợ cả đúng là quá hiền, mong là quyết định này là đúng, đừng ai làm tổn thương cô ấy nữa. Ăn xong rồi, vợ cả bắt đầu dọn dẹp nhà cửa, rồi mang rác ra ngoài đổ. Cuộc sống như vậy mới đúng nghĩa là bình yên, cũng là điều ai cũng muốn thấy. Vợ cả coi như đã vượt qua được rồi. Sự kiên trì trước kia của cô ấy là đúng. Làm xong hết việc nhà, vợ cả vào phòng khách nghỉ ngơi. Một lúc sau có người gõ cửa, là Abu về rồi. Vừa gặp vợ cả anh đã nói, hôm nay công trường nghỉ, anh tới nơi mới biết, nên anh vào thành phố, mua cho mấy đứa nhỏ vài bộ đồ theo mùa, mang về cho tụi nhỏ thử. Từ khi Abu ly hôn với Soja, anh ấy cũng thay đổi nhiều, biết lo cho gia đình hơn. Vừa vào phòng khách, vợ cả đã mang đồ anh mua ra. Trên mặt cô ấy nở nụ cười hạnh phúc, lâu lắm rồi mới thấy vợ cả cười vui như vậy. Cô ấy vừa thử đồ cho con, vừa hỏi giá bao nhiêu. Abu bảo cô ấy đừng lo, tiền anh kiếm được đều là của vợ cả và các con, dù tốn bao nhiêu anh cũng vui. Cuộc sống hạnh phúc của vợ cả bắt đầu rồi. Vợ cả nói trời lạnh rồi, anh mua đồ cho tụi nhỏ đúng lúc lắm. Abu nói, đó là việc anh nên làm, anh còn định mua cho vợ cả nữa, nhưng tiền thì đã đưa hết cho vợ cả, chỉ đủ mua cho con thôi. Vợ cả bảo cô ấy không cần đâu, họ còn phải tiết kiệm để xây nhà nữa. Nói rồi vợ cả cất đồ của con đi. Abu nói, đã mua rồi thì cứ để tụi nhỏ mặc, hôm nay anh hiếm khi rảnh, tiện đưa tụi nhỏ ra công viên chơi. Vợ cả bảo, thôi không đi công viên, trời lạnh rồi nhà lại hết củi. Cô ấy muốn Abu giúp đi kiếm ít củi. Abu đồng ý ngay, anh thay đồ xong liền xuất phát. Abu dẫn các con đi trước, vợ cả mang dây và dụng cụ, đi sau cùng họ đi nhặt củi, tiện cho tụi nhỏ ra ngoài một chút. Nhà họ thuê ở khá hẻo lánh, đi bộ vài phút là tới bụi cây. Cả nhà vừa đi vừa cười nói, nhặt củi ở đây khá dễ, nhưng việc nhặt củi lại có quy định rất nghiêm, chỉ được nhặt cành khô thôi. Như vậy vừa tốt cho bụi cây phát triển, vừa bảo vệ môi trường nơi đó. Không lâu sau họ thấy nhiều cành khô, Abu và vợ cả bắt đầu làm luôn. Hai đứa nhỏ đứng cạnh học theo, học cách nhặt củi. Họ chỉ nhặt đúng củi khô, với tụi nhỏ thì cũng là một bài học hay. Vợ cả vẫn rất thương Abu, cô ấy biết anh làm việc bên ngoài vất vả, nên lúc nhặt củi cô ấy làm rất nhanh tay. Cô ấy lo nhặt củi, để Abu chăm tụi nhỏ. Abu lấy nước mang theo cho con uống. Tụi nhỏ uống xong, Abu lại qua phụ vợ cả nhặt củi. Vợ chồng vốn nên như vậy, vì mái nhà chung của mình thì phải biết hiểu và nhường nhau, cùng nhau vun vén gia đình. Chẳng mấy chốc họ nhặt được nhiều củi. Abu gom lại một chỗ, vợ cả thì buộc thành bó. Buộc xong rồi, hai người lại dành phần nặng cho nhau, ai cũng muốn tự mình vác củi. Cuối cùng Abu đành chịu thua, để vợ cả vác bó củi lên vai. Vợ cả nói, mai Abu còn phải đi làm, hôm nay đáng lẽ cô ấy muốn anh nghỉ ngơi, nhưng nhà thật sự hết củi rồi, nên mới nhờ anh giúp một tay. Sự thấu hiểu giữa vợ cả và Abu chính là khởi đầu cho cuộc sống tốt hơn. Mọi người thấy sao? Lúc người quay phim tới, Soja đang ngồi trong kho ngẩn người, không biết lại đang tính gì nữa. Thấy người quay phim tới là cô ta đuổi đi ngay, không cho quay cô ta. Soja còn nói, nếu không bị người quay phim phá, thì ông bố chồng đã uống trà của cô ta rồi, và cô ta đã có được căn nhà lớn, không phải ở trong cái kho vừa bẩn vừa cũ nữa. Xem ra cô ta làm vậy chỉ để nhắm tới căn nhà lớn ở đây. Ông bố chồng bước tới, ông nói, hai đứa nhỏ lại khóc rồi, có lẽ là đói bụng, bảo Soja qua chăm tụi nhỏ. Soja nói,
trước đó ông không cho cô ta ra khỏi kho, mà sao lại gọi tôi nữa? Ông bố chồng nói. Ông dỗ mãi vẫn không nín được, nên chỉ còn cách đi tìm Soja. Soja nói, cô ta không đi. Song Sinh đói, thì ông bố chồng đi tìm Lashima, bảo Lashima cho tụi nhỏ ăn. Ông bố chồng nói, Lashima đâu có cho ăn được, chỉ Soja mới có sữa, bảo Soja mau qua cho ăn. Soja cũng thương Song Sinh, nên đồng ý qua cho tụi nhỏ ăn, nhưng cô ta lại nói với ông bố chồng. Sau này, ông bố chồng không được cản tự do của cô ta nữa. Ông bố chồng đồng ý, thì ông sẽ không can thiệp tự do của cô ta. Soja nghe được câu trả lời vừa ý, mới chịu đi vào trong nhà. Bà mẹ chồng dẫn Lee Min Ho đi dạo về rồi. Ông bố chồng thấy trong tay bà cầm đồ, liền hỏi là gì. Bà mẹ chồng nói, bà thích một đôi giày, nên mua về luôn. Ông bố chồng trách bà mẹ chồng, không biết tính toán, tuổi bà đã lớn rồi, sao còn đòi mang giày mới. Ông bố chồng nói, đẹp thì có ích gì, ông bảo ở nhà không được mang, chỉ khi ra ngoài thăm, người ta mới được mang. Bà mẹ chồng nói, bà mua giày là để mang ở nhà. Soja còn nói, ông bố chồng không cho cô ta ra phòng khách, rồi bảo bà mẹ chồng chỉ biết làm đẹp, chi bằng mua giày cho cô ta đi. Nói xong cô ta bỏ đi luôn. Bà mẹ chồng nói, mình mua giày là mọi người lại ghen, dù sao bà cũng đã mua rồi, bà nhất định mang trong nhà, giờ bà đi rửa chân, rồi sẽ thay giày mới vào. Bà mẹ chồng rửa chân xong rồi, cầm đôi giày mới mua, đi một vòng trước mặt Lashima, rồi bỏ đi. Lashima nói bà mẹ chồng mua giày rồi à? Ông bố chồng nói với cô, bà mẹ chồng chỉ thích làm đẹp thôi, cả đời bà ấy chẳng biết lo toan, lớn tuổi rồi mà còn tiêu bừa. Lashima nói, bà mẹ chồng cũng vất vả, ít khi mua đồ mới, mua rồi thì cứ để vậy đi. Ông bố chồng nói, nhà đang khó khăn, bà ấy cũng chẳng biết tiết kiệm, tiền mua giày này, chắc bà ấy lén lấy của ông. Giờ con trai lớn đi 2 ngày rồi, chưa biết đã tìm được việc chưa. Bà mẹ chồng lại lững thững vào phòng của Soja, rồi bế Song Sinh ra thay đồ. Bà mẹ chồng nói Song Sinh được 9 tháng rồi, hôm nay đưa tụi nhỏ đi kiểm tra sức khỏe. Rồi bà gọi Soja, bảo Soja mang đồ của Song Sinh ra đây. Soja cầm mũ và quần đến chỗ bà, cùng nhau mặc đồ cho Song Sinh. Ông bố chồng nói, đi kiểm tra thì được, nhưng đừng bắt ông bỏ tiền, vì ông hết tiền rồi. Bà mẹ chồng nói với ông, lần này không cần ông đưa tiền, cũng không cần Soja đưa. Ông bố chồng nói, có phải bà mẹ chồng đã lấy hết tiền của ông không? Nếu đúng thì mau trả lại đi, không thì cả nhà chỉ còn biết chịu đói thôi. Bà mẹ chồng nói có đi lên phố đâu, chỉ ra trạm y tế đầu làng, ở đó miễn phí, không cần mang tiền. Ông bố chồng nghe vậy mới yên tâm, rồi ông dặn bà mẹ chồng, sau này đừng lấy tiền của ông nữa, giờ con trai lớn có tìm được việc chưa cũng không biết, phải tiết kiệm chút. Nếu ông nhớ không lầm, hình như lâu lắm rồi cả nhà chưa ăn gà. Soja nói, ít nhất cũng 2 tháng rồi, nhìn tôi giờ gầy thế này đây, nếu không cải thiện bữa ăn, thì tôi sẽ không có sữa cho Song Sinh nữa. Ông bố chồng nói, muốn ăn ngon thì lấy tiền của cô mà mua, cả nhà còn được ăn ké. Soja nói, tiền của tôi để dành mua sữa bột, Song Sinh không chịu uống thì sao? Nói rồi cô ta đưa bình sữa cho bà mẹ chồng, bảo bà bế Song Sinh đi kiểm tra. Bà mẹ chồng bế một bé, Soja cũng bế một bé. Bà mẹ chồng và Soja đưa Song Sinh đi kiểm tra. Trạm y tế đầu làng của họ giống như phòng y tế ở Minh, bên trong rất sạch sẽ, trên tường dán đầy áp phích, nhìn cũng có chút hoài niệm. Một lát sau bác sĩ tới, Soja đặt giấy khai sinh của Song Sinh lên mặt bàn, rồi làm theo hướng dẫn của bác sĩ, bắt đầu kiểm tra cho Song Sinh. Bác sĩ đặt Song Sinh nằm lên bàn đo riêng, bắt đầu đo chiều cao, sau đó đo vòng đầu, rồi ghi số liệu vào sổ. Tiếp theo mở máy tính, đối chiếu và lưu lại thông tin. Soja hỏi bác sĩ, bé kiểm tra ổn không? Bác sĩ nói bé hơi gầy, có thể do dinh dưỡng chưa đủ. Bác sĩ còn hỏi Soja, bình thường cho bé ăn gì? Soja nói là sữa bột với bánh mì. Bác sĩ dặn cố gắng cho bé bú sữa mẹ, vì sữa mẹ là tốt nhất, giúp phát triển cơ thể. Soja nói, cô ta biết rồi, sẽ cố gắng cho bé bú. Nói xong, Soja đổi bé với bà mẹ chồng. Bé còn lại đi kiểm tra tiếp, kết quả cũng tương tự, cũng là cần tăng dinh dưỡng cho bé. Ghi chép xong xuôi, họ vẫn chưa rời đi. Soja nhắc bà mẹ chồng nhớ lời bác sĩ, bé cần bú sữa mẹ, mà giờ cô ta không có sữa. Bảo bà mẹ chồng nấu đồ ngon cho cô ta ăn. Bà mẹ chồng bảo Soja về hỏi ông bố chồng, bà đâu có khả năng lo cho cô ta. Về tới nhà, họ gặp đúng lúc ông bố chồng. Ông hỏi kiểm tra thế nào. Soja nói, Song Sinh thiếu dinh dưỡng, cần bổ sung thêm. Ông bố chồng nói, ông đã bảo rồi,
Song Sinh không nên ăn sữa bột với bánh mì, nên cho bú sữa mẹ, mà cô ta không chịu nghe. Soja nói, bản thân cô ta còn thiếu dinh dưỡng, lấy đâu ra sữa mà cho bú. Ông bố chồng nói, Soja chỉ đang kiếm cớ để đòi ăn ngon thôi. Soja bảo ông hỏi bà mẹ chồng, xem bác sĩ có nói như vậy không. Ông bố chồng không hỏi, ôm Song Sinh đi vào trong. Soja đứng ở cửa kho nói với ông bố chồng, cô ta muốn bồi bổ thêm, bảo ông tự tính mà lo, vì Song Sinh là cháu của ông. Ông bố chồng và bà mẹ chồng bế Song Sinh vào phòng ngủ, rồi đặt tụi nhỏ xuống đất. Bây giờ Soja, ngoài lúc cho Song Sinh bú, mới chịu ở cùng tụi nhỏ. Bình thường đều là bà mẹ chồng trông, sắp xếp ổn cho Song Sinh xong. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng, mấy lời Soja nói lúc nãy có thật không? Bà mẹ chồng nói với ông, bác sĩ đúng là có dặn Soja cho Song Sinh bú sữa mẹ, nhưng Soja lại nói cô ta không có sữa. Ông bố chồng nói, không có sữa là do Soja tự lo, cô ta chỉ muốn đòi ăn ngon, tiền cô ta vẫn có trong tay, muốn ăn gì thì tự mua. Nói xong ông gọi bà mẹ chồng cùng ra ngoài dọn than. Họ vừa ra tới sân, đã thấy Soja cố tình gây chuyện. Cô ta đá đổ cái thùng sắt bên cạnh, rồi cầm chổi đi vào kho, giả vờ dọn dẹp trong kho. Than trong thùng đổ vung vãi đầy đất. Soja làm vậy rõ ràng là cố ý. Cô ta thấy ông bố chồng và bà mẹ chồng ra sân, nên mới làm cho họ nhìn thấy. Bà mẹ chồng nói, Soja lại làm quá nữa rồi. Ông bố chồng nói, Soja muốn gây chuyện nữa sao? Soja nói, ai bảo hai người để đống rác này ngay trước cửa kho, cô ta lỡ đụng chúng thôi. Bà mẹ chồng nói bà thấy rõ rồi, chính cô cố tình đá đổ. Soja nói, bà mẹ chồng nhìn nhầm, cố ý nói oan cho cô ta. Nếu hai người cho cô ta vào nhà lớn ở, thì cô ta đâu có đụng tới thùng sắt. Ông bố chồng cũng không đôi co, chỉ bảo Soja phụ dọn một chút. Dọn xong chỗ than bị đổ, bà mẹ chồng và ông bố chồng ra ngoài làm việc khác. Soja tựa ở cửa kho gọi Lashima, bảo Lashima ra đây nói chuyện. Lashima bước ra, hỏi có chuyện gì. Soja hỏi con trai lớn có gọi cho cô không. Cô ta muốn biết tình hình của con trai lớn. Lashima nói con trai lớn không gọi, cô cũng không gọi lại. Soja bảo Lashima gọi cho con trai lớn, nói rằng cô ta đang thiếu dinh dưỡng, bảo con trai lớn mau về. Lashima nói với Soja, trước đó chính cô ép anh ấy đi làm, giờ lại muốn anh ấy quay về, rốt cuộc cô muốn gì? Soja nói, con trai lớn đi 3 ngày rồi, cũng tới lúc đưa sinh hoạt phí cho ông bố chồng rồi. Cô ta đang chờ tiền sinh hoạt đó, chỉ cần anh ấy đưa cho ông bố chồng, thì cô ta sẽ đi mua đồ ngon ngay. Con trai lớn mới đi có mấy ngày, Soja đã bắt Lashima gọi điện, đòi con trai lớn về gấp. Lashima không đồng ý, cô nói con trai lớn đi tìm việc, chứ đâu phải đi chơi. Soja thấy Lashima không chịu, liền quay sang gây sự, ép Lashima phải gọi điện. Soja đúng là làm quá, đòi con trai lớn đi cũng là cô ta, đòi con trai lớn về cũng là cô ta. Người quay phim thấy Soja làm khó Lashima, nên định can ngăn. Soja bảo người quay phim đừng xen vào, không thì sẽ rắc rối. Người quay phim cũng là phụ nữ, sợ Soja làm quá nên không dám can, đành chạy ra ngoài báo cho ông bố chồng và bà mẹ chồng. Người quay phim nói rõ mọi chuyện. Lúc đó ông bố chồng và bà mẹ chồng đang dọn than. Nghe xong, ông bố chồng bỏ hết việc chạy vào nhà. Vừa đi ông vừa nói, Soja lại muốn làm gì nữa đây, không cho người ta yên ổn sao? Ông bố chồng vào tới sân, liền bảo Soja dừng lại. Soja nói là do Lashima gây chuyện trước. Ông bố chồng biết Soja đang nói vòng vo, nên hỏi rốt cuộc muốn gì. Soja nói, cô ta chỉ muốn ăn ngon, muốn Lashima gọi con trai lớn, bảo anh ấy về đưa sinh hoạt phí. Cô ta nói, mình không sai. Ông bố chồng nói, con trai lớn mới đi 3 ngày, lấy đâu ra sinh hoạt phí. Soja nói, tiền con trai lớn kiếm được là đưa hết cho Lashima rồi sao? Lashima nói, con trai lớn còn chưa về, sao có thể đưa tiền cho cô được, chỉ là Soja đang làm quá thôi. Soja nói, đây là kế hoạch của Lashima và con trai lớn. Soja ép Lashima phải đưa tiền con trai lớn kiếm 3 ngày nay. Lashima nói, cô chưa từng thấy. Soja lại làm quá thêm. Ông bố chồng kéo Soja ra xa, bảo cô ta nghĩ kỹ lại. Dù con trai lớn có kiếm được tiền, anh ấy làm ở xa, sao có thể quay về đưa Lashima. Lashima cũng nói với Soja, muốn ăn ngon thì lấy tiền của cô mà mua, sao cứ nhắm vào tôi mãi. Soja nói, vì cô và con trai lớn bắt tay chống lại tôi, giờ tôi thiếu dinh dưỡng, là do các người không cho tôi ăn ngon. Ông bố chồng thấy Soja cứ nói mãi, liền bảo Lashima vào phòng khách, đừng để ý nữa. Soja vẫn không chịu dừng. Ông bố chồng bảo Soja dọn chỗ này đi. Soja lại nói cơ thể quá yếu, không có sức dọn. Ông bố chồng nói không có sức.
vậy lúc nãy làm khó Lasima thì có sức à? Nói xong ông đưa cây chổi cho Soja. Soja cầm chổi đi tới trước Lasima, bắt Lasima dọn sân. Soja lại đang làm khó người khác, trong khi Lasima vẫn còn chống gậy, đi lại vẫn chưa thật sự thuận tiện. Vậy Lasima dọn sân kiểu gì được? Ông bố chồng giục Lasima vào phòng khách nhanh lên. Vào phòng khách rồi thì Soja sẽ bớt gây chuyện. Lasima nói, cô thật sự không chịu nổi Soja nữa. Cô ta chỉ biết làm khó mình. Cô còn định gọi cho con trai lớn bảo anh ấy về. Soja chỉ vào Lasima nói, cô mau gọi cho con trai lớn đi, bảo anh ấy về nộp sinh hoạt phí. Ông bố chồng cầm chổi đi tới, đuổi Soja ra dọn sân. Soja nói, cô ta nhất quyết không dọn, rồi còn đá cái nồi dưới đất một cái, không ngờ lại bị trẹo chân. Ông bố chồng cầm chổi đi tới, gõ nhẹ mấy cái nhắc nhở Soja. Soja chỉ lo nhìn chân mình, có vẻ đúng là bị trẹo thật. Soja cũng tự rước rắc rối vào người. Lasima nói với ông bố chồng, cô đã quyết định gọi cho con trai lớn, bảo anh ấy quay về. Nếu con trai lớn không về, cô sẽ còn bị Soja làm khó mãi. Ông bố chồng lại quay qua nhắc Soja. Ông nói con trai lớn vất vả lắm mới đi làm được, giờ lại vì cô ta mà phải quay về nữa. Ông bố chồng bảo Lasima vào phòng khách đi, đừng nghĩ tới chuyện gọi con trai lớn nữa, trong nhà còn trông vào con trai lớn kiếm tiền. Lasima nói, cô vẫn sẽ gọi cho con trai lớn, nếu con trai lớn không về, cô sẽ đưa hai đứa nhỏ rời đi. Ông bố chồng nói, cô cứ vào phòng khách trước đi, rồi ông lại cầm chổi đưa cho Soja, bắt cô ta mau dọn sân. Soja nói, mình bị trẹo chân rồi, mà ông vẫn bắt dọn sân. Ông bố chồng nói, trẹo chân là do cô tự làm tự chịu, ai bảo cô cứ thích gây chuyện. Lasima cũng đứng nhìn một chút, cô nói, Soja cuối cùng cũng tự chuốc rắc rối. Ông bố chồng bảo cô bớt nói lại, cô không thể vào phòng khách sao? Vợ cả giờ không cần tự làm bánh mì nữa, lần này người quay phim mang tới rất nhiều. Vợ cả lấy bánh mì ra khỏi túi cất gọn lại. Abu đang chơi với con gái út, dạo này anh ấy ít có thời gian chơi cùng con. Hôm nay anh ấy chơi một trò, để con gái út cưỡi lên lưng mình. Ai cũng nói Abu thay đổi, đúng là thay đổi thật. Abu của trước kia và Abu bây giờ gần như là hai người khác hẳn. Mọi người nhìn cũng thấy vui, vợ cả càng vui hơn, vì không người phụ nữ nào không mong chồng mình quay về vun vén gia đình. Abu đã làm được, vợ cả cũng chờ được tới ngày này. Những gì cô cố gắng trước kia đều xứng đáng. Con gái út chơi mệt rồi, chạy tới xin vợ cả bánh nan ăn. Vợ cả đưa cho bé một ít, dọn gọn bánh nan xong, vợ cả cuộn tấm thảm trong bếp lại, định mang ra ngoài giặt. Abu muốn phụ, nhưng vợ cả bảo anh nghỉ, vì Abu ăn xong còn phải ra công trường làm tiếp. Vợ cả mang thảm ra ngoài giặt, Abu cũng không ngồi không. Anh lấy sữa chua trong tủ lạnh cho con gái út, rồi lấy thêm ít bánh nan cho bé ăn. Con gái út đang tuổi lớn nên nhanh đói, lao cho con gái út xong, Abu đun nước lên, rồi bắt đầu rửa bát chuẩn bị nấu cơm. ANH thái cà chua cho gọn gàng, rồi cắt thêm ít hành tây, cho vào xào chung, nấu cơm cho vợ cả. Vợ cả vẫn đang giặt thảm ngoài sân, cô thấy gà con trong nhà có gì đó lạ, liền đặt ống nước xuống rồi chạy qua bắt, loay hoay một lúc mới bắt được. Vợ cả gọi vào trong nhà, bảo Abu gà con bị mệt rồi, nhờ anh lấy ít thuốc ra giúp, rồi nói cho anh biết chỗ để thuốc. Abu đang nấu cơm, anh tắt bếp đi, rồi tìm đúng chỗ vợ cả nói, để lấy thuốc, mang ra ngoài đưa cho vợ cả. Vợ cả nói với anh, trước đây gà con cũng hay bị vậy, nên cô chuẩn bị sẵn ít thuốc, chỉ cần cho gà uống thuốc là sẽ khỏe lại. Vợ cả cầm thuốc xong, cô bảo Abu mở vòi nước, rồi nhẹ nhàng cho thuốc vào miệng gà. Abu đưa nước cho gà uống thuốc xong, vợ cả mới yên tâm hơn. Vợ cả đúng là biết vun vén, nếu là Soja, có khi gà trong nhà đã bị làm thịt hết rồi. Xong việc khác rồi, vợ cả quay lại nấu cơm tiếp. Abu ngồi một bên chơi với mấy đứa nhỏ. Khoảnh khắc gia đình thật đáng quý, nhưng thời gian như vậy cũng không dài. Abu ăn xong lại phải đi làm tiếp, vì họ còn phải dành dụm xây nhà, nên cần tiền nhiều. Không lâu sau cơm cũng chín, khoảnh khắc sum vầy cũng khép lại. Vợ cả lấy khăn trải ra, rồi trải gọn lên bàn. Cô cũng lấy bánh mì người quay phim mang tới nhá, rồi bày món cà chua xào hành tây ra. Vợ cả múc cho Abu ăn trước, cả nhà ngồi quây quần ăn cơm. Con gái út giờ cũng lớn hơn rồi, biết cầm cốc đưa cho vợ cả rót nước. Vợ cả bảo Abu ăn thêm đi, để làm việc đỡ đói. Abu nói, công trường có cơm, bảo vợ cả đừng lo, anh ăn xong là đi làm luôn, nhờ vợ cả ở nhà chăm con. Vợ cả bảo anh yên tâm, cô ở nhà chỉ dọn dẹp rồi chăm con thôi. Abu ăn xong liền nói với vợ cả, anh không phụ dọn nữa đâu, anh đi sớm chút, kẻo bị ông chủ nói. Vợ cả bảo chuyện nhà đừng bận tâm. Abu lại dặn con gái út,
lúc anh về sẽ mua kẹo cho bé. Nhớ ở nhà ngoan ngoãn và nghe lời mẹ nghe chưa? Nói xong anh đứng dậy chuẩn bị đồ. Vợ cả dọn dẹp trong bếp, rồi gom phần bánh nan còn lại, để chung với mấy cái trước đó. Một lát sau, Abu cũng chuẩn bị xong. Anh ra phòng khách chào mấy đứa nhỏ, dặn chúng ở nhà nghe lời vợ cả, đừng làm vợ cả mệt. Rồi anh hôn mấy đứa nhỏ, vẫy tay chào tạm biệt. Vợ cả cũng ra tiễn Abu, dặn anh đi làm nhớ giữ sức khỏe. Abu bảo vợ cả cứ yên tâm. Anh còn nói với vợ cả, nếu ở nhà không có gì gấp, thì tối nay anh không về ăn cơm, vì công trường có cơm, cũng giúp nhà tiết kiệm hơn. Vợ cả bảo anh tự sắp xếp là được. Ngay lúc Abu chuẩn bị đi, con gái út cũng chạy ra chào tạm biệt. Abu cũng vẫy tay với bé. Đây mới là một gia đình ấm áp thật sự. Soja từ trên thành phố mua vài thứ về. Khi người quay phim tới, thì Soja vừa mới về tới. Vừa thấy người quay phim, cô ta liền khoe ngay đồ mình mua. Ai cũng tưởng Soja mua đồ ăn, không ngờ cô ta mua quần áo cho cặp song sinh và cả một tấm vải lớn. Khoe xong Soja liền vào kho. Cô ta nói, trần trong kho bẩn lắm, nên định dùng tấm vải mua về để làm chân giả, rồi đợi con trai lớn về, bắt con trai lớn sơn lại tường trong kho, làm cho mới tinh, rồi dọn hết đồ đạc trong đó ra ngoài. Như vậy cái kho mới giống chỗ ở. Nói xong Soja còn sai người quay phim, bảo người quay phim làm chân giả cho cô ta. Người quay phim nói, việc đó chị ấy không biết làm, bảo Soja đi nhờ người khác. Soja nói, đã không làm chân giả được, thì giúp cô ta dọn đồ ra ngoài, bê hết đồ trong kho ra sân, cả cái bếp nấu cũng vứt luôn, cái bếp đó bẩn và cũ lắm rồi, đợi vứt hết đi, cô ta sẽ bày lại từ đầu. Người quay phim vẫn nói không giúp được, bảo Soja đi tìm người khác. Người quay phim không giúp là đúng, không thể cùng cô ta làm chuyện quá đáng. Soja thấy người quay phim không giúp, liền đưa quần áo vừa mua cho chị ấy, nhờ đem vào cho bà mẹ chồng, bảo bà mẹ chồng cho song sinh mặc thử. Lần này người quay phim không từ chối, vì chuyện này là việc tốt. Người quay phim vào phòng khách đưa đồ cho bà mẹ chồng, nói đây là quần áo Soja mua. Ông bố chồng nghe là Soja mua, liền bảo bà mẹ chồng đưa cho ông xem, ông muốn biết mua cho ai. Ông bố chồng mở ra nhìn thử, thấy là đồ trẻ con, ông liền bực bội. Ông nói mình quan tâm Soja như vậy, mà Soja chẳng mua gì cho ông. Bà mẹ chồng nói, không chỉ ông đâu, ngay cả bà ngày nào cũng chăm song sinh, Soja cũng chẳng mua gì cho bà. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng nói nữa, rồi bảo mang đồ vào phòng ngủ, cho song sinh mặc thử xem vừa không. Bà mẹ chồng cầm đồ vào phòng ngủ, còn Soja thì sốt ruột dọn đồ trong kho. Cô ta dọn qua dọn lại không ngừng. Một lúc sau, Soja lại nói với người quay phim, nếu họ không cho cô ta vào phòng khách với phòng ngủ, thì cô ta cũng không cho họ vào sân. Cô ta nói, sân phải là của mình, cô ta phải giành sân về trước. Soja bắt đầu chuẩn bị cho kế hoạch của mình. Cô ta cầm chổi quét sân, muốn chiếm sân làm của riêng. Cô ta bảo Lashima từ nay không được ra sân đi lại nữa. Lashima hỏi vì sao? Soja nói, các người không cho tôi vào nhà, thì tôi cũng không cho các người ra sân. Tôi quét sạch sân bây giờ, sân sẽ là của tôi. Lashima nói, Soja sân sao có thể là của cô? Soja nói, vì tôi dọn sân, nên sân là của tôi. Muốn vào sân thì phải cho tôi vào nhà. Lashima nói, Soja đúng là ngang ngược. Soja chạy tới làm khó Lashima, còn nói sau này không chỉ sân là của tôi, mà chỗ đứng này cũng là của tôi luôn. Chỉ có trong nhà mới là của Lashima thôi. Lashima nói, Soja lại dở trứng nữa rồi. Soja nói, nếu tôi có vậy, thì cũng là do mọi người ép tôi. Ông bố chồng đi ra hỏi có chuyện gì. Soja nói, mình đang dọn sân, Lashima không cho dọn. Lashima nói, vì Soja không cho tôi ra sân đi lại, còn nói sân là của cô ta. Soja nói, ai dọn sân, thì sân phải thuộc về người đó. Tôi dọn sân rồi, thì sân là của tôi. Ông bố chồng nói, Soja nói cũng đúng. Sân bẩn mà Soja rảnh rỗi, thì cứ để cô ta dọn. Chân cô còn chưa khỏe, thì đừng ra sân đi nhiều. Lashima nói, chính vì chân tôi chưa khỏe, nên tôi mới cần ra sân vận động. Giờ cô ta không cho tôi ra sân, tôi chẳng còn chỗ nào để đi lại. Soja nói, Lashima muốn đi lại thì dễ thôi, chỉ cần đồng ý cho tôi vào nhà. Nếu không thì Lashima đừng mơ bước ra sân một bước. Ông bố chồng nói, thôi bỏ qua đi, từ nay Soja muốn vào nhà lúc nào cũng được. Nói xong ông đi vào phòng khách. Soja quăng chổi rồi cũng định đi vào, nhưng Lashima kéo lại. Lashima vẫn không cho Soja vào phòng khách. Soja nói, Lashima muốn làm gì đây? Ông bố chồng đã đồng ý cho tôi vào nhà rồi, sao Lashima còn cản tôi? Hai người lại cãi nhau. Ông bố chồng đi tới nói với Soja,
cứ vào phòng khách tùy ý. Ông còn chặn La Sima lại không cho cản. Soja vào nhà là có ý đồ. Cô ta vào thẳng bếp, gom hết nồi niêu chén bát lại một chỗ, định mang hết đồ nấu ăn đi, không chừa lại cho họ thứ gì nữa.